những sai lầm trong việc sử dụng AI mà những người mới thường mắc phải, đó là sai lầm thứ nhất đó là AI sẽ giúp bạn hoàn thành tất cả công việc. Thì cũng giống như là Microsoft Office, là Word, Excel hay là PowerPoint nó đều là một công cụ để chúng ta có thể sử dụng. Ví dụ như chúng ta có thể sử dụng Excel để tính toán, thì chúng ta có thể sử dụng Word để mà gõ văn bản. Thì AI cũng vậy, nó là một công cụ. AI là một công cụ để chúng ta có thể sử dụng. Ví dụ như AI chatbot thì nó có thể trả lời lại cho bạn những cái kết quả từ những cái câu hỏi của bạn, hoặc là AI hình ảnh thì nó có thể tạo những hình ảnh dựa vào những cái mô tả của bạn. Tức là AI sẽ là một công cụ đóng góp trong cái vai trò mà hoàn thành một phân đoạn đó của công việc của bạn. Tức là AI sẽ không thể nào hoàn thành hết toàn bộ công việc của chúng ta chỉ với một cái yêu cầu duy nhất. Ví dụ như là chúng ta yêu cầu nó là làm toàn bộ cái bài luận văn đó, và chỉ cần đưa cái yêu cầu đó ra và nó làm hết một cái bài luận văn, giả sử như mấy trăm trang đi, thì đó là cái điều mà chúng ta không thể nào mà sử dụng AI theo cái cách như vậy được. Thì nó không có hợp lý. Cái sai lầm đầu tiên khi mà người ta sử dụng AI đó là người ta cứ nghĩ là AI có thể giúp chúng ta hoàn thành tất cả công việc chỉ với 1-2 câu lệnh thôi. Thì điều đó là điều sai lầm ha. Cái sai lầm thứ hai khi mà bạn sử dụng AI đó là chỉ biết một công cụ AI và nghĩ rằng cái công cụ đó có thể giúp chúng ta hoàn thành được hầu hết các công việc. Thì đây cũng là một điều sai lầm nha các bạn. Ví dụ như bây giờ các bạn dùng Excel tính toán, nhưng mà các bạn đâu có thể nào dùng Word để mà tính toán được đâu. Ví dụ như chúng ta cần đánh văn bản, gõ văn bản, thì ai lại dùng Excel để gõ văn bản, đúng không? Sẽ có nhưng mà rất là hiếm, đúng không? Đó, thì tức là mỗi công cụ nó sẽ có một cái vai trò khác nhau. Ví dụ như bạn dùng AI chatbot để trả lời cái câu hỏi của bạn, nó sẽ có vai trò như vậy. Còn nếu như bạn dùng AI hình ảnh để mà nó trả lời cái câu hỏi của bạn thì nó lại là một cái vấn đề khác, nó không phải là đúng cái vai trò của nó. Nên giả sử như khi mà bạn xử lý một công việc trong một cái đoạn video chẳng hạn đi, thì bạn cần phải có kịch bản, cần phải có giọng nói, cần phải có hình ảnh, cần có video chuyển động, cần có sound effect, hiệu ứng âm thanh ấy, cần có những cái đoạn kiểu như là văn bản chèn theo, rồi còn rất là nhiều thứ khác nữa. Nên từng cái phân đoạn đó nó sẽ có những cái AI cụ thể và riêng biệt để nó phục vụ cho công việc đó. Chúng ta không thể nào mà chỉ biết mỗi một AI và nó có thể phục vụ hết công việc của chúng ta ha. Thì đó là một cái sai lầm nữa trong khi mà chúng ta sử dụng AI. Cái sai lầm thứ ba khi mà sử dụng AI là bạn nghĩ là khi mà bạn sử dụng tốt AI thì cũng đồng nghĩa là có việc làm tốt, hoặc là có thể là có cái thu nhập tốt. Thì đây cũng là một cái điều sai lầm rất là trầm trọng. Ví dụ như bây giờ bạn đi học đại học đi, bạn ra trường, bạn tốt nghiệp đó, bạn có bằng đại học, thậm chí bạn học lên thạc sĩ, tiến sĩ đó, nhưng mà vẫn có nhiều người thạc sĩ, tiến sĩ họ vẫn thất nghiệp là chuyện rất là bình thường, đúng không? Tức là họ không phải là không kiến thức, nhưng mà vì một cái lý do nào đó họ vẫn thất nghiệp. Thì cái việc mà bạn sử dụng tốt AI, sử dụng giỏi AI đi, nó vẫn không phải đảm bảo 100% là cái thu nhập của bạn sẽ tốt, hoặc là công việc của bạn sẽ tốt. Nó còn phụ thuộc vào việc là bạn áp dụng nó như thế nào. Ngoài những cái việc mà AI hỗ trợ bạn thì những công việc khác mà AI không thể hỗ trợ, ví dụ như kỹ năng giao tiếp nè, đó, kỹ năng lãnh đạo, hoặc là kỹ năng thuyết trình với khách hàng, thì những phần đó AI nó không thể nào trực tiếp hỗ trợ bạn rồi. Thì đó là một trong những cái lý do mà có thể là giúp cho bạn có kết quả không tốt trong công việc chẳng hạn. Thì bạn cũng cần phải cải thiện những cái vấn đề đó. Ví dụ như bạn làm trong lĩnh vực mà xuất khẩu đi, mà tiếng Anh bạn không tốt thì rất khó để mà bạn giao tiếp với khách hàng đó. Nếu như bạn bán dự án bất động sản đi mà kiến thức về thị trường của bạn không tốt thì bạn đâu có thể nào mà thuyết phục khách hàng được đâu, đúng không? Thì lúc đó AI nó cũng không thể nào mà giúp bạn trong cái việc mà đảm bảo nguồn thu nhập và đảm bảo cái công việc của bạn được. Cái sai lầm tiếp theo khi mà sử dụng AI là người ta hay nghĩ là chỉ cần biết sử dụng AI và chỉ cần gõ 1-2 dòng lệnh ở trong AI thôi thì đã có thể kiếm tiền được rồi, và thậm chí là kiếm được rất nhiều tiền ngay cả khi không cần làm gì. Thì đó là một điều mà tôi nghĩ là nó rất là sai lầm. Có nhiều anh chị hỏi mình là làm sao để mà xây dựng cái kênh đó mà chỉ với những cái việc làm ABC, tức là những cái việc làm của họ là việc làm rất ít nhưng mà họ lại muốn có cái thành quả rất nhiều. Đó, ví dụ như bạn không thể nào mà xây một kênh TikTok hoặc kênh YouTube đi, vài trăm nghìn follow hoặc là vài triệu follow đi, thì bạn không thể nào mà bạn chỉ gõ 1-2 dòng lệnh
và bạn tạo 1-2 video thì nó viral, tức là nó lan truyền ngay lập tức và nó tạo cho bạn cái nguồn khách hàng ngay lập tức, thì đó là cái điều mà gần như là nó sẽ có, nhưng mà nó chỉ là 1-2 trường hợp gì đó rất là hy hữu thôi, giống như kiểu như thiên tài ở trong của loài người vậy đó, tức là hàng tỷ người thì mới có 1-2 người như vậy, thì đó là, nhưng chúng ta sẽ không tính điều đó ha, tại vì đa phần chúng ta đều không phải là thiên tài, đa phần chúng ta đều phải học và phải tích góp kiến thức, kinh nghiệm thì chúng ta mới từ từ mới giỏi lên được, chứ không phải là chúng ta tự nhiên là chúng ta có thể giỏi lên được, thì đa phần là không phải vậy. Nên ngay cái việc mà ví dụ như bạn xây dựng kênh hoặc là làm bất kỳ một công việc nào đó thì bạn cần phải có thực hành. Nó có nguyên tắc là 10.000 giờ 10.000 giờ khi mà bạn làm bất kỳ công việc gì đó thì phải tốn 10.000 giờ mới làm thuần thục và trở nên là tốt hoặc là trở nên giỏi trong cái lĩnh vực đó. Ví dụ như bạn học tiếng Anh đi thì cũng mất phải vài năm trời, đúng không? Hoặc là thậm chí vài tháng. Nếu mà ai học giỏi thì có thể học vài tháng đó, ai mà học chưa tốt lắm thì có thể học vài năm mới ra được kết quả tốt đó. Rồi giả sử như là khi mà bạn làm bất kỳ công việc nào đó thì bạn phải có luyện tập. Ví dụ như không thể nào mà một vận động viên mà bơi lội hoặc là một vận động viên điền kinh đi mới tập 1-2 ngày đầu thôi mà đã đi thi được Olympic và giành được giải Olympic, thì cái đó là điều mà gần như nó hy hữu lắm ha. Nên chúng ta phải thực hành. Thì tất cả những kiến thức và những kinh nghiệm, những trải nghiệm mà về AI của Tuấn chia sẻ với anh chị thì đó là những điều mà Tuấn đã làm trong thời gian qua, như trong cái video mà giới thiệu về khoa học. Tôi nói là hơn 700 ngày mà để mà tìm tòi, giống như cái câu mà eat sleep AI repeat ở đây nè, tức là ăn ngủ với AI luôn á. Là Tuấn tìm hiểu nó từ năm 2022, khi mà thời điểm mà AI mới nói là AI mới ra mắt thì nó cũng không đúng, tại vì AI nó đã ra mắt rất là lâu trước đó rồi, từ những thập niên trước rồi, nhưng mà AI nó nở rộ và nó thực sự phát triển từ giữa những tháng cuối của 2022, từ tháng 8 đến 9 tháng 10 gì đấy, khi mà ChatGPT nó mở ra và mình ngay lập tức mình nhìn thấy được cái tiềm năng của ChatGPT đó và mình đăng ký sử dụng nha. Tài khoản của mình là một trong 1 triệu tài khoản đầu tiên của ChatGPT trên toàn cầu luôn á. Đăng ký tài khoản đó để mình sử dụng. Lúc đó là ChatGPT chưa có cho đăng ký tại Việt Nam đâu, lúc đó phải chuyển vùng, rồi mình phải nhờ các bạn bè mình ở nước ngoài cung cấp số điện thoại của họ, rồi mã OTP, nói chung là rất là nhiều kiểu chứ không phải là dễ dàng như bây giờ. Tức là thời điểm đó họ mở ra và sau nhiều lần cải tiến cập nhật thì họ tạo ra những cái phiên bản mới hơn, từ ChatGPT, Midjourney, Runway, thì nhiều công cụ đó nó cải tiến từ từ, và các công cụ sau họ dựa vào cái sự phát triển mạnh mẽ của ChatGPT thì họ phát triển mạnh lên và AI trở nên rất là phổ biến. Thì đến bây giờ người ta nhắc đến AI thì gần như ai cũng nghe, ai cũng ít nhất một lần đã nghe từ AI, từ các phương tiện và báo chí này kia. Thì ý Tuấn nói đây là chúng ta muốn mà sử dụng được, bạn chỉ cần mất 30 giây để gõ một cái lệnh vào trong Midjourney để Midjourney tạo hình ảnh, nhưng mà bạn cần phải mất 10.000 giờ để học cái cách gõ ra lệnh đó như thế nào, và thậm chí là bạn phải thực hành thường xuyên. Bạn biết cái cách gõ ra lệnh đó, ok, những cái gì mà chúng ta nhìn chúng ta biết thì nó rất là dễ dàng, đúng không? Nhưng mà khi mà chúng ta thực hành thực sự, chúng ta làm thực sự thì nó mới ra được cái vấn đề. Và giả sử như lúc đó bạn mới biết là mình bị vướng chỗ này, mình bị vướng chỗ kia, chứ không phải là lúc nào mình nhìn thấy làm cái này dễ quá, mình chỉ cần làm giống vậy thôi, thì nó không hoàn toàn như vậy. Nên chúng ta phải thực hành. Lúc nào Tuấn cũng nói với các anh chị trong khóa AI online trước đây của mình là phải thực hành ha, luôn phải thực hành, và thực hành thì practice makes perfect ha. Anh chị phải thực hành thường xuyên, đó là nguyên tắc 10.000 giờ khi mình sử dụng AI. Đó là một số mình nghĩ là hiểu lầm, hoặc là nếu mà nói đúng hơn thì đó là một số mà sai lầm khi mà sử dụng AI mà chúng ta có thể tránh để mà sử dụng AI nó hiệu quả hơn.